trước cá quá trời. Hồ Dầu Tiếng này là nhiều lắm, tối quá trời. Hôm nay cỏ ở đây nó chết hết rồi, không có cá, chứ còn khi cá nó vô này nấp nhiều lắm, cá nó tay vô nấp nhiều lắm. Đây. Đấy. Ốc. Đấy, nghe không? Đấy, nhiều lắm, con này nó nhiều lắm. Đây. Đi một vòng là đại tra nữa mà, xíu rồi quá trời này. Đây nó bò này. Mắc quá trời luôn, nó mắc đó. Bò đi này, đấy cái đường nó bò này. Đó, nó bò đi này, này. Ốc quá trời luôn. Ốc đây nhớ ốc gạo cái gì. Nè, cái cá cỡ bể lớn vậy là nhiều lắm mà, nó phải có cỏ thì nó núp dễ bắt. Con này mùa này như nó hết cỏ rồi nên cũng khó bắt lắm, rồi mà nó vô mất nữa chứ cỏ là nhiều. Tí rồi khó bắt lắm. Mình đi bắt chân dép thôi. Wow, ốc đây gì tôm này. Nè có mấy con mấy con chim chép ở Hồ Dầu Tiếng rất là nhiều con này luôn. Bạn thấy cục đen đen là toàn mấy con đó không? Con lớn này là con gì? Không biết. Cá vô trong xếp con bờ. Ốc này quá trời này, ốc này không ngon này. Nó bị bùng nhiều lắm, phải ngâm ra. Nó bùng không? Quá trời luôn. Đấy, nhiều ổ luôn. Đây.
trời luôn. Đây. Đây. Nhiều lắm, con này nhiều lắm. Cái bắt chừng nửa tiếng đồng hồ chắc đầy cha luôn á. Đây. Đây, wow, một cổ luôn. Wow, lụm thoải mái luôn. Bù nữa mà, đèn điện trứng này, đấy, trứng quá trời luôn, không bù là điện trứng. Cua nữa các bạn. Con cua to. Vậy là sao cầm nó đi. Con cua này gãy một càng rồi. Yeah. Đào 5 phút được quá trời luôn. Nướng đi cua lớn. Một em cua là các bạn. Dạo hồ được 5 phút bắt được một con cua với quá trời. Con này không biết con chém chép hay là con vẹm gì đây. Ở đây thì mình thấy dân ở đây họ bắt con này nhiều lắm, nhưng mà giờ mình bắt thôi chứ tại vì con này là phải ngâm ra cho nó hết bùn mới ăn được, chứ còn bùn nhiều lắm. Chắc mà để mình đem về mình ngâm. Video của mình đến đây là kết thúc. Các bạn thấy hay thì hãy ủng hộ mình cho mình một like, một share, một đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất của mình. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn.